những bức ảnh Lâm Canh Tân bế con mình được tung ra. Cư dân mạng đặt câu hỏi tại sao anh lại ôm con của người khác mà không phải. Mới đây, bức ảnh Lâm Canh Tân bế một đứa trẻ đã được lan truyền trên mạng. Đẹp quá! Trong bức ảnh, Lâm Canh Tân đã thay đổi từ hình tượng đẹp trai phóng khoáng thường ngày, cả con người anh đều toát lên ánh sáng của tình phụ tử. Anh dịu dàng ôm một đứa bé đáng yêu, trên môi nở nụ cười vui vẻ, như thể anh là một người bạn trai đã tìm được người yêu của mình. Bức ảnh này đẹp đến mức bạn không khỏi muốn bước tới và hôn nó. Nhưng nói như vậy, sao ngôi sao lớn này lại có thời gian ôm con của người khác mà lại không muốn yêu và có con? Cư dân mạng bày tỏ sự khó hiểu và trực tiếp hét lên, lấy chồng đi. Và có con càng sớm càng tốt. Bạn biết đấy, những người đàn ông đẹp trai như Lâm Canh Tân là người tình trong mơ của nhiều phụ nữ còn độc thân, và trên màn ảnh, anh ấy thường tạo ấn tượng rằng mình là một người đàn ông thành đạt và đầy triển vọng. Bên này rõ ràng là thể hiện tình cảm và sự quan tâm dành cho người độc thân. Nhưng nhìn Lâm Canh Tân ôm đứa con của mình một cách tự nhiên như vậy, tôi không khỏi tự hỏi, liệu cuối cùng anh ấy có kết hôn không? Không khỏi thắc mắc, lẽ ra anh chàng lớn tuổi này đã tràn ngập những lời mời hẹn hò mù quáng từ lâu rồi phải không? Biên tập viên, tôi muốn chia sẻ với bạn một điều khiến mọi người vừa ghen tị. Gần đây, một bức ảnh cảm động về Lâm Canh Tân bế một đứa trẻ đã trở nên điên cuồng trên Internet. Bức ảnh dường như rất ấm áp và cảm động. Phim được lấy từ một bộ phim gia đình khiến trái tim mọi người tan chảy. Chúng ta đều biết rằng Lâm Canh Tân là một cựu binh đã hoạt động trong làng giải trí nhiều năm. Với khả năng diễn xuất xuất sắc và vẻ ngoài đẹp trai, anh ấy đã chiếm được cảm tình của vô số cô gái. Trong phim, anh luôn có thể diễn giải nhiều hình tượng nam chính quyến rũ khác nhau để thỏa mãn sự tưởng tượng của khán giả nữ. Ngoài đời, anh còn được biết đến là một ông chủ hiền lành, lịch lãm với khí chất xuất chúng. Tuy nhiên, lần này Lâm Canh Tân đã bất ngờ thực hiện màn thể hiện tình cảm với mọi người. Trong ảnh, anh đang ôm chặt một đứa trẻ, vẻ mặt dịu dàng đến không ngờ. Không khỏi thắc mắc, đứa trẻ này là con của ai? Lâm Canh Tân đang bí mật hẹn hò khiến các fan nữ phải ghen tị. Nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy đứa trẻ trong ảnh thực sự rất đáng yêu, khuôn mặt nhỏ tròn, khuôn miệng hồng hào, cả người đều toát ra một loại khí chất tốt tự nhiên. Ngược lại, Lâm Canh Tân trên mặt lại có vẻ yêu thương và cưng chiều, rõ ràng là hoàn toàn yêu anh chàng nhỏ bé này. Bạn biết không, ngoài đời anh là một người đàn ông thành đạt và từng trải với vẻ ngoài đẹp trai, lạ thường. Anh mong muốn tất cả phụ nữ độc thân đều lao vào hẹn hò với anh. Có vẻ như bậc thầy diễn xuất nổi tiếng này cũng có một số bí mật hấp dẫn trong cuộc đời. Có lẽ, anh ta đã lặng lẽ bước vào cung điện hôn nhân và bắt đầu cố gắng thành lập gia đình nhỏ của riêng mình. Trong thời đại vật chất ngày càng tốt hơn này, những người độc thân lớn tuổi như Lâm Canh Tân lẽ ra phải tham gia vào nhiều cuộc hẹn hò mù quáng khác nhau. Mục tiêu phổ biến cho sự kiện này, sự kế thừa của gen và vinh quang của cuộc sống, một giấc mơ lấy Lâm Canh Tân làm ví dụ. Trong giới giải trí phức tạp, Lâm Canh Tân đã chiếm được tình cảm của khán giả nhờ sức hút độc đáo và kỹ năng diễn xuất xuất sắc. Gần đây, tin tức về việc anh tái hợp với Phang Siêu-wen và Phang Tai-chu tuy có thể chỉ là bối cảnh hư cấu nhưng đã vô tình khơi dậy suy nghĩ sâu sắc của mọi người về gen, gia đình và sự tiếp diễn của cuộc sống. Khi nhắc đến Lâm Canh Tân, mọi người thường nghĩ đến vẻ ngoài đẹp trai, tính cách hài hước và tài năng diễn xuất dường như bẩm sinh của anh. Tuy nhiên, đằng sau vầng hào quang rực rỡ này là sự kế thừa sâu sắc về gia đình và gen của anh. Gen của Lâm Canh Tân ngống như một sức mạnh vô hình chảy trong máu anh, không chỉ hình thành nên ngoại hình mà còn ảnh hưởng đến tính cách và tài năng của anh. Thật lãng phí nếu gen của Lâm Canh Tân không có con. Tuy câu nói này có chút giễu cợt nhưng cũng có lý. Từ góc độ di truyền, mỗi sự sống đều là sự kết hợp hoàn hảo của các gen chất lượng cao của bố mẹ, rõ ràng có thể mang lại nhiều khả năng và lợi thế hơn cho con cái. Tuy nhiên,
Giá trị của cuộc sống vượt xa sự sinh sản và tiếp nối của gen. Nó còn bao gồm sự đan xen và kế thừa của cảm xúc, trí tuệ, đạo đức, văn hóa và các yếu tố khác. Rõ ràng, chúng ta không thể dễ dàng coi việc có con là việc sử dụng hay lãng phí. Gen đơn giản, sinh con là một quá trình thiêng liêng và phức tạp liên quan đến nhiều cấp độ cá nhân, gia đình và thậm chí cả xã hội. Quan điểm và lựa chọn của mỗi người về việc làm cha mẹ đều khác nhau, tùy thuộc vào giá trị, kinh nghiệm sống và kỳ vọng của họ về tương lai. Đối với Lâm Canh Tân, anh ấy có thể có kế hoạch và cân nhắc của riêng mình. Cho dù anh ấy chọn có bao nhiêu đứa con hay cách giáo dục chúng, đây đều là những quyết định mà anh ấy và gia đình cùng nhau đưa ra. Với tư cách là người ngoài cuộc, tất cả những gì chúng ta có thể làm là dành cho họ sự tôn trọng và thấu hiểu hoàn toàn. Ngoài ra, chúng ta cũng nên nhận ra rằng giá trị của cuộc sống không hoàn toàn được quyết định bởi chất lượng gen. Mọi người đều có ánh sáng và tiềm năng riêng. Bất kể nguồn gốc của họ đều có cơ hội nhận ra những giá trị và ước mơ của riêng mình thông qua sự chăm chỉ và đấu tranh. Cũng giống như Lâm Canh Tân, anh ấy đã tạo dựng nên một thế giới trong làng giải trí bằng tài năng và sự siêng năng của mình và trở thành thần tượng, hình mẫu trong lòng vô số người. Bài viết này sắp kết thúc, các bạn có thể quan tâm miễn phí cho tôi được không? Nhưng phải nói rằng, bức ảnh ấm áp và tinh tế này quả thực khiến người ta có chút ghen tị. Suy cho cùng thì ai cũng mơ ước có được một người chồng hiền lành và tốt bụng như vậy phải không? Nhìn thấy Lâm Canh Tân ôm đứa bé một cách tự nhiên như vậy, người ta không khỏi thở dài, thì ra cuộc sống nhà giàu lại nhàn nhã như vậy. Và thoải mái, giờ phút này, tôi không khỏi tưởng tượng, nếu là tôi thì sẽ thế nào? Mặc dù đây có thể chỉ là mơ tưởng của tôi, nhưng tôi vẫn không khỏi cảm thấy hơi ghen tị khi thấy Lâm Canh Tân trông vui vẻ như vậy. Tuy nhiên, hiện tại vẫn chưa có phản hồi chính thức nào về việc Lâm Canh Tân đã kết hôn và có con hay chưa. Vậy tình huống cụ thể là thế nào? Chúng ta chỉ có thể hy vọng Lâm Canh Tân hoặc studio của anh ấy có thể cung cấp thêm thông tin và làm rõ đường nét. Suy cho cùng, đời sống tình cảm của anh vẫn là chuyện riêng tư của cá nhân anh. Chúng ta, với tư cách là những khán giả bình thường, không nên tò mò hay suy đoán quá nhiều. Đồng thời, tôi cũng hy vọng Lâm Canh Tân có thể duy trì được khía cạnh đơn giản và tự nhiên của mình. Suy cho cùng, trong thế giới hào nhoáng của làng giải trí, việc có thể giữ được thái độ giản dị và trong sáng với cuộc sống quả thực là điều hiếm thấy. Chúng ta đều biết anh là một ông chủ thành đạt, nhưng ngoài đời anh vẫn giữ được trái tim trong sáng và nhân hậu, thật sự rất cảm động. Có lẽ chính vì bản chất chân thành của Lâm Canh Tân mà anh ấy đã thu hút được nhiều tình cảm và sự chú ý của khán giả. Suy cho cùng, một người khó có thể có sức ảnh hưởng rộng rãi như vậy trong xã hội nếu không có những đức tính tốt đẹp trong lòng. Vì vậy, tôi chân thành hy vọng rằng nam thần được nhiều người săn đón này có thể luôn duy trì thái độ giản dị, khiêm tốn này với cuộc sống và lây lan sự chân thành của mình đến nhiều người hơn. Tóm lại, bức ảnh Lâm Canh Tân bế em bé này đã mang đến cho chúng ta quá nhiều trí tưởng tượng và suy đoán. Dù chúng ta vẫn chưa rõ liệu anh ấy đã bước vào cung điện hôn nhân hay chưa, nhưng không thể phủ nhận rằng người đàn ông đẹp trai và phóng khoáng này đang dùng cách độc đáo của mình để mang đến cho chúng ta nhiều năng lượng tích cực hơn. Chúng ta hãy cùng chờ đợi sự phát triển tốt hơn trong sự nghiệp và gia đình của nam diễn viên được nhắc đến nhiều này nhé.